Đi, cô hết đồ chơi bỏ vô giỏ luôn nha. Rồi rồi, mua đồ chơi dưới đây hết luôn. Mua đồ chơi dưới đây bỏ vô giỏ hết luôn. Rồi, mua một. Mua luôn. Mua đồ chơi bỏ vô giỏ luôn, bỏ vô giỏ luôn. Rồi mua tiếp, mua cái đó luôn, rồi bỏ vỏ luôn. Rồi tiếp mua con rùa luôn, à Doraemon mua luôn, bỏ vỏ luôn. Mua luôn, bỏ vô vỏ luôn. Rồi mua cái gì tiếp ta? Bóng bóng mua luôn, mua bóng bỏ vỏ luôn. Mua luôn rồi. Mua cái đó luôn, đúng rồi. Rồi khủng long nè, mua luôn. Mua con khủng long luôn. Rồi mua gì nữa ta? À mua khủng long luôn, xe khủng long tiếp. Mua tiếp. Rồi mua cái cây này luôn. Rồi, đi ạ. Rồi mua hình Doraemon luôn nè, mua vỏ cho luôn, mua bao tay luôn, giỏi quá. Mua đồ chơi lắp ráp nữa. Còn mua hết luôn, đúng rồi, mua hết đồ chơi đó luôn. Nè, mua con chó luôn nha. Rồi mua cái này luôn. Trời ơi. Rồi mua cái thùng cột tóc luôn, ở dưới nè, cái thùng cột tóc nè. Mua nó bỏ vô vỏ luôn. Còn cái thùng cột tóc nữa. Để vô. Còn. Con rùa đó. Bỏ vô luôn. Rồi. Mua luôn. Ôi. Bỏ vô từ từ thôi. Đúng rồi, còn. Rồi nắp city mua luôn. Bỏ vô luôn. Còn. Nè, chiếc điện thoại này. Mua chiếc điện thoại luôn. Để ta mua hộp sữa luôn. Đầy vỏ chưa? Chưa đầy. Đây, tay đồ chơi à. À. Ok. Mua luôn. Rồi đi siêu thị nha. Rồi ra tính tiền, mua gì nữa không ta? Ồ còn đồ chơi kìa, đó đó đó. Mua luôn. Mua luôn. Rớt ở ngoài rồi. Rồi đi đẩy đi chơi.